Xin chào các bạn, bên cạnh những video ghi lại không ít hành động xấu, thì đây là những video tốt đẹp nhất mà thế giới ghi lại được. Nó giúp chúng ta tin vào cuộc sống, vốn còn rất nhiều điều tốt đẹp hơn. Chẳng hạn như một chú chó bị bỏ rơi, cuộc sống không nơi nương tựa đã khiến nó buồn chán, bỏ anh và không còn tin vào ai nữa. Thì vị bác sĩ này đã tự nhốt mình vào chuồng để tạo sự gần gũi và giúp nó vượt qua giai đoạn khó khăn. Và đó là một trong rất nhiều điều tử tế mà camera quay lại được, để chứng minh rằng thế giới này vẫn còn rất nhiều những thiên thần hiện hữu. Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá 25 hành động tử tế tốt đẹp đến khó tin, giúp bạn tin vào cuộc sống nhé! Trên cây cầu cao bắc qua biển Marmara, Thổ Nhĩ Kỳ, hai chiếc xe buýt công cộng đã hỗ trợ 4 xe máy cùng nhau qua cầu dưới trời mưa và gió cực lớn. Có thể thấy, thời tiết lúc này cực xấu, vì ngay cả khi có được hỗ trợ, họ vẫn khó khăn trong việc di chuyển qua cầu. Đây là một trong những bằng chứng cho thấy thế giới vẫn còn đầy ắp lòng nhân ái. Nhìn thấy chiếc túi xách mà chủ nhân chiếc xe để quên, cậu bé này đã quyết định nhặt lấy. Nhưng thay vì lấy đi, cậu đã đem nó để ngay trước cửa và nhấn chuông, rồi nhanh chóng rời đi mà không cần tới một lời cảm ơn. Cậu bé này đã có một tuổi thơ không được may mắn như nhiều đứa trẻ khác. Trong khi những đứa trẻ khác được đi học thì cậu phải bán từng tờ báo để kiếm sống. Thương cho hoàn cảnh, thanh niên này đã tặng cho cậu bé một số tiền và cậu đã nhận nó trong tình trạng nửa tỉnh nửa mê. Đoạn video đã giúp nhiều người tin rằng ông Bụt trong những câu chuyện cổ tích vẫn còn ngoài đời thật. Khi thấy một người đàn ông cởi trần đang vất vả kéo xe hàng lên dốc, người đàn ông đi xe sang đã nhanh chóng xuống xe và đã giúp. Một việc tưởng chừng như đơn giản nhưng lại giúp nhiều người tin rằng lòng tốt luôn hiện hữu quanh ta. Trong trận sạt lở đất ở Trà Len vào cuối tháng 5 2020, có một người đàn ông đi xin nhờ xe về Trà Len để tìm vợ con sau vợ lở núi, đã khiến nhiều người xúc động. Bởi khi được nhóm thiện nguyện tặng tiền nhưng anh không cần, mà chỉ gạt nước mắt nói xin đi xe chứ không cần tiền. Cho anh xin xe đi, em không cần tiền, cho anh xin xe đi. Xe hả? Xe phải trừ. Và cuối cùng anh đã gặp được vợ con bình an trong bệnh viện, còn được các nhà hảo tâm tặng tiền và chiếc xe máy, để anh không còn phải xin đi nhờ xe nữa. Người phụ nữ này đã có một ngày thật đáng nhớ trong cuộc đời của mình, bởi trong lúc khó khăn nhất, cô đã gặp được người đàn ông tốt bụng thanh toán tất cả tiền hóa đơn mua hàng. Sự tử tế ấy đã khiến người phụ nữ xúc động bật khóc. Còn chúng ta tin rằng cho đi là luôn luôn còn mãi. Sau trận đấu, người võ sĩ trong trang phục màu đỏ dường như gặp phải chấn thương và không thể đứng lên di chuyển. Lúc này, đối thủ của anh ta đã không ngần ngại đến hỗ trợ và vác đưa anh ta ra bên ngoài. Để chuẩn bị xạ trị, chữa căn bệnh ung thư, người phụ nữ này đã nhờ con trai cạo bỏ mái tóc. Để rồi sau khi cạo tóc xong cho mẹ, thì chàng thanh niên này cũng cạo luôn mái tóc của mình, để cùng đồng hành với mẹ trên con đường đấu tranh với căn bệnh quái ác. Lòng hiếu thảo của chàng trai thật đáng để trân trọng. Một con mèo rừng bị sập bẫy và chờ đón nó có lẽ là một kết cục không mấy tốt đẹp. Nhưng nó đã may mắn gặp được một người tốt bụng. Người đàn ông này đã tìm cách giải cứu con mèo và thả nó trở về môi trường tự nhiên. Người phụ nữ mù dẫn con đi quá gần lề nên đứa bé đã bị ngã xuống khu vực đường ray xe lửa. Ngay lúc này, một thanh niên từ bên kia đường đã nhanh chóng chạy đến, cứu kịp đứa trẻ trước khi xe lửa chạy đến. Các bạn thấy đấy, không cần khoác lên mình những bộ áo giáp hay có sẵn dị năng, chúng ta vẫn có những siêu anh hùng giữa đời thường rất thật. Chàng thanh niên này đã có màn trả lại tiền làm tan chảy biết bao nhiêu người bởi sự tử tế của mình. Khi nhặt được chiếc ví tiền, anh ta tìm thấy địa chỉ của chủ nhân. Anh ta cầm cái ví lên, đưa trước camera để báo cho chủ nhà và sau đó đặt chiếc ví ngay cửa rồi đi. Trong lúc chàng trai nấu ăn, chiếc bếp ga gặp sự cố bốc cháy và ngay lúc này, những người có mặt đều tìm cách để dập lửa.
vì ai cũng biết rằng việc dập tắt sớm ngọn lửa sẽ giảm bớt thiệt hại cho chủ nhân của quán ăn. Hành động đẩy chiếc ô tô đang gặp sự cố ra khỏi vũng nước của chiếc xe tải có làm bạn cảm thấy ấm lòng về sự giúp đỡ khi cần thiết. Một bà cụ vất vả tìm cách qua đường nhưng bất lực trước dòng xe không dứt và sự vô tâm của rất nhiều người. Ngay lúc này, một chiếc xe cứu hỏa chạy đến, chặn dòng xe đang di chuyển, còn những người lính thì hỗ trợ bà cụ qua đường một cách an toàn. Trong tình huống bị nước lũ cuốn trôi, rất khó để nói trước điều gì sẽ xảy ra với cô gái này. Nhưng may mắn thay, 3 người đàn ông gần đó đã phát hiện và tìm cách cứu cô ấy. Bất chấp nguy hiểm, như minh chứng cho tình người trong lúc hoạn nạn và sự lương thiện thì luôn có trong mỗi chúng ta. Khi người dân làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh đã quá khổ vì phong tỏa không cho ra đường, họ dùng xe máy để vượt cả nghìn cây số về quê, cảm thông và chia sẻ trước những khó khăn đó. Một người phụ nữ đã cầm cọc tiền lớn, trao tặng mỗi xe máy về quê 500.000 đồng. Có thể thấy, trong lúc cơ cực, đời sống người dân gặp nhiều khó khăn thì bất kỳ sự san sẻ, giúp đỡ nào cũng trở nên quý giá. Nhìn thấy con hươu con đang bất lực vì bị dòng nước chảy xiết cuốn đi, người đàn ông này đã nằm sấp trên những thanh gỗ và đón vớt được con hươu trước khi nó bị cuốn vào trong cống thoát nước. Ông ấy thật sự là một người hùng. Bước ra khỏi cửa hàng, cô gái nhìn thấy chú chó đang ngủ dưới nền đất trong thời tiết lạnh ngoài đường. Vậy là không cần đắn đo suy nghĩ, cô liền tháo chiếc khăn quàng cổ của mình và đắp lên cho con chó. Đoạn video được quay lại tại nhà máy phân loại rác ở vùng Ulyanovsk, miền trung nước Nga cho thấy các công nhân đang phân loại rác dọc theo một băng chuyền. Thì người công nhân này đã vô tình phát hiện và cứu một chú mèo suýt bị đưa vào máy nghiền rác. Chú mèo may mắn này sau đó được Bộ trưởng Môi trường vùng Ulyanovsk nhận nuôi và trao cho chức Thứ trưởng Môi trường, một chức vụ danh dự. Việc qua đường với bà lão này là một khó khăn rất lớn. Trong khi các xe ô tô vẫn cứ vô tình lướt qua, thì bất ngờ có một thanh niên chạy xe máy, chặn trước dòng xe và yêu cầu nhường đường cho bà lão. Tin rằng hành động đẹp này sẽ được nhân lên và mỗi người chúng ta khi ra đường cũng sẽ là một người tốt bụng như chàng thanh niên trong đoạn video này. Đoạn video ghi lại hình ảnh người nhân viên cứu hộ nỗ lực để cứu một con chó, khiến ai cũng xúc động. Bởi với nhân viên ấy, dường như mỗi sinh mạng đều rất đáng quý. Thế là phép màu đã hiện hữu, con chó bình an trở về vòng tay của chủ nhân mình. Sự việc lạ lùng xảy ra trên sân vận động Hard Rock. Bằng cách nào đó, con mèo đã lẻn vào sân vận động và leo lên tầng cao trên khán đài. Nhưng không may khi nó bị rơi ra ngoài lan can. Chú mèo treo lơ lửng ở đó một lúc với hai bàn chân trước, sau đó là một bàn chân, rồi rơi xuống. Nhưng rất may, một nhóm cổ động viên nhanh trí lấy lá cờ cứu con mèo. Chú mèo con đã được giúp đỡ và không có bất kỳ thương tích gì. Các cổ động viên trên sân đã thật sự rất vui mừng. Một chú vịt con lạc đàn và bất lực vì không thể leo lên được các bậc thang. Nhưng rất may, nó đã gặp được người tốt bụng, giúp nó nhanh chóng trở về được với đàn. Hãy comment cho mọi người biết hành động tử tế mà bạn ấn tượng nhất trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.